Rồi, đêm nay chuyển vô rừng. Hôm qua cũng ngoài biển rồi, đêm nay vô rừng ngủ. Số 29. Ủa cái ổ điện bên đâu ta? À, có ổ điện bên đó. Rồi tối nay đừng dựng cái lều bên đó. Đây bạn picnic ở đây. Đốt lửa ở đây. Vô rừng nhưng mà vẫn thấy biển được. Nhìn xuyên qua bên kia là biển. Rồi, không ổn trong rừng nữa, đổi qua số 4, ra bờ biển tiếp. Ừ. Có, ba có đem dẫm theo. Có cái lối nhỏ luôn. Lối nhỏ vào đời. Đây là bàn picnic tiếp. Ở đó treo dỏng luôn nè, treo cái dỏng được ở đó. Ông hỏi có ở thêm đêm thứ 6 không, trống ông sẽ gọi nữa mà. Ở đây thì view được cái cầu cảng. Được, được. Con ngồi nó không gãy thì mẹ ngồi không gãy. Thấy hơi nguy hiểm con giống. Con ngồi trước rồi con mới chụp. Rồi, ổ ghim điện bên kia. Là sẽ set up cái lều bên kia. Số 4 này quá đẹp luôn rồi. Tú ơi, con như ngóc đầu lên. Ủa, vậy bị có cái ghế luôn. Có cái võng, có cái lều. Ây da. Cháu bẻ cái cục bự bự nhỏ quá vậy. Coi chừng mới quan trọng á. Coi cần nó xóc dầm á nha. Có cái bao tay không? Mấy này nó mới bén lửa. Nó mới mồi cho mấy cây lớn.
Rồi đốt đây. Nồi lửa lên em, nồi lửa lên em. Đúng cháy nhanh rồi. Thì mình dùng tờ báo để mình mồi cho mấy cái chip nhỏ. Chip nhỏ nó mồi cho cây vừa. Cây vừa nó cháy cho cây bự. Mặt trời vừa lặn đi thì bắt đầu gió lạnh nổi lên. Thế là chúng ta phải đốt lửa. Mình thấy miếng gỗ nào dính cháy hết kìa. Đó, nó bén lửa từ từ đó thấy không? Đó, cháy lên rồi đó. Có khói lên cao rồi. Đó, cây gỗ nó cháy rồi đó thấy không?